Chào bạn, chào mừng bạn đã quay trở lại với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ nói về biểu đồ mà còn lắng nghe chính mình qua từng nhịp chuyển động của giá. Trong thế giới trading đầy biến động, có khi nào bạn cảm thấy mình đang cố gắng quá nhiều để chiến thắng, để đúng, để đoán được thị trường? Có khi nào bạn cảm thấy càng cố gắng, càng lạc lối? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau ngồi lại thật lặng, thật sâu để lắng nghe một khái niệm tưởng chừng đơn giản nhưng đầy uy lực. Giao dịch theo dòng chảy. Đây không chỉ là một chiến lược, đây là một cách sống, một trạng thái buông lỏng nhưng không buông xuôi, một sự hợp nhất giữa tâm lý vững vàng và khả năng đọc vị dòng chảy vô hình của thị trường. Nếu bạn đã mỏi mệt vì chạy theo xu hướng, nếu bạn đã từng thất vọng vì cảm xúc chi phối, nếu bạn khao khát một cách giao dịch sâu sắc hơn, an yên hơn, thì video này là dành cho bạn. Giao dịch theo dòng chảy, hợp nhất tâm lý và xu hướng thị trường. Có những thời điểm trong hành trình trading, ta cảm thấy như đang bơi ngược dòng, kiệt sức và đầy thất vọng. Mỗi lệnh vào dường như chống lại ta, mỗi cây nến như cười nhạo ta, và mỗi cú sập giá hay bật mạnh đều khiến ta nghi ngờ chính mình. Nhưng rồi, nếu đủ kiên nhẫn, đủ can đảm để không bỏ cuộc, ta bắt đầu thấy một điều rất khác lạ. Thị trường không còn là kẻ thù, nó là một dòng chảy. Và khi ta buông bỏ ý muốn kiểm soát, khi ta lắng nghe, quan sát và hòa mình vào dòng chảy ấy, ta không còn giao dịch để thắng, mà là để hiểu. Và từ sự hiểu đó, chiến thắng đến một cách tự nhiên. Giao dịch theo dòng chảy không phải là chiến thuật, đó là một trạng thái, một cách sống, một thiền định sâu sắc trong từng nhịp thở của giá. Dòng chảy của thị trường không đơn giản là xu hướng. Khi người ta nói về dòng chảy thị trường, phần lớn nghĩ ngay đến xu hướng trend, nhưng đó chỉ là bề mặt. Dòng chảy thực sự là sự tổng hòa giữa tâm lý đám đông đang phản ứng với thông tin, những cảm xúc tiềm ẩn bị kích hoạt bởi sự sợ hãi hoặc tham lam, dòng tiền âm thầm luân chuyển giữa các tay chơi lớn, và sự kết nối vô hình giữa các khung thời gian, các vùng giá, các vùng cung cầu. Dòng chảy không chỉ chảy về một hướng, nó có hồi lưu, có rối loạn, có những đoạn lặng im và những đoạn ào ạt. Người mới thường chỉ thấy xu hướng, người từng trải cảm được tiết tấu, người tỉnh thức thì buông bỏ việc dự đoán, chỉ còn lắng nghe. Cảm xúc, dòng chảy ngầm điều khiển mọi quyết định. Không phải giá lên hay xuống khiến ta thắng hay thua, mà là cách ta phản ứng với chuyển động của giá. Thị trường lên, ta sợ lỡ cơ hội, ta vào lệnh muộn. Thị trường xuống, ta sợ thua lỗ, ta cắt non. Thị trường đi ngang, ta chán nản, mất kiên nhẫn, tìm lệnh một cách vô thức. Mỗi cây nến trên biểu đồ là một cảm xúc được ghi lại. Và khi nhìn vào biểu đồ, ta đang không chỉ nhìn giá, ta đang nhìn vào bản đồ tâm lý của đám đông và chính mình. Để giao dịch theo dòng chảy, ta cần hiểu dòng chảy trong chính ta trước. Hãy thử tự hỏi, khi bạn thấy giá tăng mạnh, bạn cảm thấy gì? Khi bạn bị stop loss 3 lệnh liên tiếp, tâm trí bạn phản ứng thế nào? Khi bạn thắng lớn, bạn có dám nghỉ không? Giao dịch là chiếc gương soi bản ngã. Mỗi quyết định được đưa ra không chỉ vì thị trường, mà vì cái tôi muốn đúng, muốn thắng, muốn kiểm soát. Chỉ khi ta nhận ra điều đó, ta mới bắt đầu lắng nghe được dòng chảy. Buông bỏ kiểm soát. Kỹ năng khó nhất của trader. Thị trường không cần bạn điều khiển, giá không cần bạn đoán, xu hướng không cần bạn xác nhận. Thị trường tự chảy, tự vận hành, không phụ thuộc vào ý kiến cá nhân của bất kỳ ai. Trader thực sự giỏi không phải người đoán đúng nhiều nhất, mà là người thích nghi nhanh nhất với dòng chảy thay đổi liên tục. Muốn làm điều đó, bạn cần buông bỏ việc phải luôn đúng, buông bỏ cảm giác sợ mất cơ hội, buông bỏ cái tôi muốn kiểm soát thị trường. Khi bạn thôi cố gắng đoán đỉnh đáy, khi bạn không còn ép lệnh vào khuôn mẫu, khi bạn nhìn thấy điều gì đang thật sự diễn ra thay vì điều bạn muốn thấy, bạn đã bắt đầu đi vào dòng chảy. Hòa nhịp cùng thị trường, không phải chạy theo, mà là nhảy múa cùng nó. Giao dịch không nên là cuộc chiến. Nó là một bản nhạc, một điệu nhảy, và bạn là vũ công. Khi thị trường nhanh, bạn cần linh hoạt. Khi thị trường chậm, bạn cần kiên nhẫn. Khi thị trường hỗn loạn, bạn cần tĩnh lặng. Điều này không học được qua sách vở. Nó chỉ đến khi bạn dám im lặng, dám quan sát, dám không làm gì khi không có gì rõ ràng,
dám đứng bên lề khi cảm xúc trong bạn đang dâng trào. Có những ngày không giao dịch là giao dịch khôn ngoan nhất. Có những lệnh bỏ qua là lệnh tốt nhất. Và có những xu hướng chỉ nên ngắm nhìn, không nên nhảy vào. Từ phân tích đến trực giác, giao dịch bằng sự tỉnh thức, phân tích kỹ thuật cho bạn dữ liệu, chiến lược cho bạn cấu trúc. Nhưng chỉ có trực giác sinh ra từ sự tĩnh lặng nội tâm mới giúp bạn cảm được dòng chảy. Trực giác không đến từ sự thần thánh. Nó đến từ quá trình quan sát đủ lâu mà không phán xét, quá trình trải nghiệm thật nhiều và rút ra bài học, quá trình ngồi với bản thân, soi chiếu cảm xúc và hành vi của chính mình. Khi trực giác lên tiếng, bạn không cần lý do dài dòng. Bạn chỉ biết đây là thời điểm nên vào hay lúc này nên đứng ngoài. Trực giác là giai đoạn cao hơn của phân tích và nó chỉ phát triển khi bạn trở nên tỉnh thức trong từng khoảnh khắc của biểu đồ. Tâm lý vững vàng, neo giữa dòng chảy hỗn loạn. Thị trường sẽ luôn có biến động, sẽ có tin tức bất ngờ, sẽ có những cú đạp không lý do, sẽ có những pha breakout giả. Vậy bạn chọn gì? Phản ứng với tất cả, hay giữ tâm vững như đá giữa dòng nước? Tâm lý vững không phải là không sợ hãi, mà là có sợ, nhưng không hành động vì sợ. Bạn nhìn nỗi sợ trong mình, nhận diện nó, đặt nó xuống, và bạn giao dịch bằng lý trí sáng suốt, không bị kéo bởi cảm xúc nhất thời. Muốn làm được điều đó, bạn cần rèn luyện, thiền định mỗi ngày để rèn sự tĩnh lặng nội tâm. Viết nhật ký giao dịch để hiểu bản thân, quản lý rủi ro chặt chẽ để không đánh mất sự bình an. Dòng chảy luôn chuyển động, bạn sẵn sàng thích nghi. Thị trường không tĩnh, nó luôn chuyển động. Xu hướng hôm qua không còn đúng hôm nay. Mô hình quen thuộc hôm nay có thể thất bại vào ngày mai. Người giao dịch theo dòng chảy là người không bám vào công cụ, không dính vào chiến thuật. Luôn quan sát, luôn cập nhật, luôn làm mới mình. Bạn không phải master thị trường. Bạn chỉ cần hiểu mình đang ở đâu trong bức tranh lớn và hành động phù hợp với dòng chảy đang diễn ra. Kết trở về chính mình, nơi bắt đầu mọi dòng chảy. Giao dịch theo dòng chảy là hành trình trở về. Không phải trở về với một công thức thắng lợi, mà là trở về với trạng thái cân bằng sâu sắc bên trong. Nơi không còn sự bám víu, không còn đấu tranh, chỉ còn sự lắng nghe, sự hiện diện và sự tin tưởng vào chính trực giác của mình. Thị trường là đại dương, bạn là con thuyền. Khi tâm bạn đủ tĩnh, đủ vững, dù sóng có nổi, dù gió có xoay, bạn vẫn giữ được hướng đi của mình. Giao dịch không phải là cuộc chiến thắng, mà là hành trình hiểu mình. Khi bạn buông bỏ việc phải đúng, khi bạn không còn tìm cách điều khiển thị trường, khi bạn học cách hiện diện trọn vẹn trong từng khoảnh khắc giá dao động, chính lúc đó, bạn đã bắt đầu giao dịch theo dòng chảy. Dòng chảy của thị trường sẽ luôn thay đổi. Nhưng nếu bạn giữ được sự tĩnh lặng bên trong, nếu bạn có thể điều hướng cảm xúc như người lái đò giữa dòng nước xiết, thì dù thị trường có xoay vần thế nào, bạn vẫn là người giữ tay lái của chính mình. Cảm ơn bạn đã ngồi lại cùng Ngẫm Trading hôm nay. Nếu bạn thấy video này có giá trị, hãy chia sẻ nó cho những người cũng đang tìm kiếm một con đường giao dịch sâu sắc và tỉnh thức hơn. Hẹn gặp bạn trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục hành trình ngẫm, hiểu và trở thành chính mình giữa sóng gió thị trường.